alive with you by my side. Yeah, feeling so right with the love on a fine. Ride or die, running loyalty, you got in those veins. You be thinking about me 24/7, 365 every day. More than I'm feeling, I can verify that. Check mark for whatever your wishes might commit. We can go to wherever, nothing really matters as long as we're together. Baby, you're the one. Baby, I promise that 널 지켜줄게. Yeah, I know you'll do the same thing. 달콤한 slow 말해줬으면 해. 말해줬으면 you're all that I'm craving. 뻔한 얘기지만 널 보면 그냥 좋아. 매일 보고 싶어 함께 있는 순간들도. Trời ơi, mọi người nhìn cái ánh sáng này, trời nắng ấy, ánh sáng nó trong vắt rất là đẹp luôn. Mình đã mua đồ xong rồi đây. Đợt này thì bọn mình ở khu Hạc Yong. Khu này là khu ngay cạnh sát với cả Hongdae luôn mọi người ạ. Gần khu vực bọn mình ở thì nó có một cái công viên và là đã gần như là chuyển vàng hết rồi. Cái con đường trước mặt của mọi người là đường Yanghwa-ro và cứ đi thẳng đến đây là khu Hongdae. Chính là mình thuê căn Airbnb này hợp lý phết đấy. Kể cho các bạn câu chuyện là tại sao bọn mình thuê được cái căn này. Đợt này đi 10 ngày đúng không? Thì 4 ngày đầu là bọn mình đã đi với cả tổng cục du lịch Hàn Quốc rồi thì thôi không phải lo về chỗ ở. Nhưng mà sau đó còn 6 ngày 5 đêm còn lại thì bọn mình thuê khách sạn. Thì ban đầu là bọn mình tính là bọn mình sẽ ở lại khách sạn El Escape mà ngày trước bọn mình ở nó mùa thu năm ngoái bọn mình ở mà nó màu đỏ đỏ mà gần Miêng Đông ấy. Thì mình đã đặt xong xuôi rồi, ung dung mình xong xuôi rồi, đặt lúc đấy là khoảng 6 triệu một đêm. Xong rồi vào một ngày đẹp trời tự nhiên mình rảnh thôi, thế mình vào xem booking thì mình thấy là bên khách sạn đấy người ta hủy của mình từ bao giờ rồi và người ta đã bắt lại tiền cho mình rồi. Và lúc ấy xem lại phòng, giá phòng nó lên 11 triệu một đêm mọi người ạ. Bây giờ cũng đang là cái thời điểm mà cao điểm của đợt du lịch mùa thu ấy. Mình search khách sạn nào cũng thấy đắt, mà có một vài khách sạn đã ở rồi thì mình không muốn ở lại, nên là mình quyết định lên Airbnb. Lên Airbnb thế nào tự nhiên là mình thấy được cái phòng này. Thì cái khu Hạp Yong này thì nó ngay cạnh với cả Hongdae luôn, mà giá rất hợp lý. Bọn mình thuê căn này tính ra thì là 3,8 triệu một đêm. Nên bọn mình mới bảo là ok, cái căn này bọn mình sẽ thử ở xem sao. Cái căn này thì bọn mình thấy là cái vị trí của nó thì không phải là nằm ở trong cái khu du lịch sầm uất. Tuy nhiên là nếu mà để di chuyển đến những cái khu như là Hongdae hay là Samsu hay là gì đấy thì đều có tàu đi lại khá là tiện lợi. Lấy một cái miếng kimbap chấm vào với nước mì rồi. Nước mì rất cay mọi người ạ. Từ Hạp Yong thì mọi người đi bộ ra Hongdae rất là gần, chỉ khoảng 5-7 phút đi bộ thôi. Bây giờ là 2 rưỡi chiều rồi, bọn mình mới bắt đầu ra đường và sẽ đi tìm quán cà phê bánh nào đấy để ngồi ha. Cho nhà ngươi, cẩn thận xe. Cho nhà ngươi, tặng nhà ngươi. Em biết gì trong này chứ? Ở bên này là cookie có pistachio này mẹ. Thì sẽ lên trên để uống cà phê. Còn một cái cookie mềm đi nhá. Order nước trước nhá. Mẹ có bị lạnh không đấy? Ôi xinh quá.
cái lớp bơ ở đây ngon phết. Cái này ngon này. Ngoài phủ đường quế, ở bên trong là nhân kem custard. Ngon, ăn ngon này. Ở đây nó có một cái cây lá phong rất là lớn. Mình nghĩ chắc khoảng tầm 1-2 tuần nữa nó sẽ vàng và nó đỏ. Mùi rất là Giáng sinh. Đi bộ loanh quanh một lúc thì bọn mình đã quay trở lại Hongdae rồi. Đây là những con phố đi bộ rất là quen thuộc ở Hongdae. Bọn mình định là ngày mai mới đi mua quà cho Cam, nhưng mà hôm nay thì tiện đang ở khu Hongdae này cho nên là bọn mình sẽ đi vòng vòng mua đồ cho mọi người luôn. Với cả ngày mai trời sẽ lạnh hơn. Ngày mai trời còn giảm thêm 5 độ nữa. Mình có một cái mẫu quần này mình rất là thích. Mình đã mua cái này 2 năm rồi mà bây giờ mình vẫn mặc. Chắc được mình mua thêm một cái nữa, tại vì cái kia mặc 2 năm quần trắng nó cũng sẽ hơi ngả màu rồi ấy. Vì đã tới khu Hongdae rất là nhiều lần rồi cho nên là mọi ngõ ngách ở đây bọn mình đều biết cả. Nhưng đây là lần đầu tiên bọn mình vào luôn bên trong của trường đại học Hongik. Thời điểm bọn mình tới thì đúng vào lúc hoàng hôn cho nên các bạn có thể nhìn thấy là toàn bộ cái sân thể dục thể thao của họ được nhuộm vàng bởi màu nắng. Cộng với việc là hàng cây lá phong đã chuyển sang màu vàng rồi cho nên là tạo ra một cảnh tượng rất là đẹp luôn. Mặt trời lặn rồi. Bây giờ mình sẽ loanh quanh tìm hàng ăn tối ha. Mình thích buổi ngày hôm nay đó. Vợ thích ngày hôm nay tại vì vợ thích kiểu đi lang thang như này. Tại vì những cái phố chính thì mình đã đi hết rồi. Hôm nay thì mình cứ bừa đâu là bọn mình rẽ ở đấy thôi. Sẽ các con ngõ xem, bởi vì mình thấy là ở đấy sẽ có nhiều cái thú vị hơn là những cái chỗ mà tập trung khách du lịch nhiều. Mò theo map thì bọn mình tìm được cái hàng này. Đó, và bọn mình sẽ lên ăn mì Jjajangmyeon. Vừa bảo là không ăn mì ramen vì hôm nay ăn mì rồi. Sau cuối cùng đi ăn mì Jjajangmyeon. Ở Hàn ấy thì rất là nhiều những cái quán ăn nó không có mặt tiền đâu mọi người ạ. Nó chỉ kiểu như là nằm trong một tòa nhà, không có mặt tiền như ở Việt Nam mình. Cho nên là đôi khi nó sẽ hơi khó tìm nếu mà các bạn search map ấy, thì đến đó thì các bạn ngó nghiêng một tí ha. Bữa tối ngày hôm nay của bọn mình đây mọi người ơi. Ở đây thì có súp thịt cua này, có mì Jjajangmyeon chắc chắn rồi. Cái này thì đã quá quen thuộc với mọi người rồi đúng không? Đây là sốt đậu đen, trong này có hành tây này. Bình mới ngửi thôi nhưng mà đã rất là thơm mùi hành. Rồi có cả thịt lợn xào chung vào trong này nữa. Jjajangmyeon thì chắc chắn là sẽ không thể nào thiếu được cái thịt lợn thăn rán cộng với cả cái sốt chua ngọt đây. Hôm nay bọn mình gọi thêm phần tôm chiên với cả sốt kem. Thì ở đây nó có cái cơm cháy giống như cơm cháy của Việt Nam ấy mọi người. 이제는 다 그냥 살리려고 다 노력하시다 보니 방법이 Thịt ở ngoài giòn trong mềm. Là cái sốt ở đây anh thấy nó không bị chua gắt như cái hàng lần trước. 방법 개선도 받으시고 약간 답답하시네. Ngon phết nhỉ? 채취력 Ăn thịt tôm không này? 이탈리아 문화원에서 아빠하고 있는데 Sốt kem ngon quá. 그림을 그리시고 그런 좀 많은 시도를 하다 보니까 저도 그걸 보고 좀 영향이 Sốt kem rất là ngon. 많이 Sốt kem ngon nhỉ? 알게 보니 Món tôm thì ngon này. Kiểu giòn này là kiểu giòn của tôm đông lạnh. Nhưng mà ngon. Kiểu giòn cam thích. Kiểu giòn cam thích. Cái này thì mọi người nên trộn lúc mà người ta mới mang ra để cho nó được nóng mà nó được tơi sợi mì thì sẽ dễ trộn hơn. Còn đây là tại vì bọn mình phải quay vlog ấy, cho nên bọn mình phải chờ thời gian để tất cả các món cùng ra, quay cho nó hấp dẫn hơn thì không sao. Cái Jjajangmyeon này nếu mà không ngon ấy thì khi mà ăn cái sốt này nó sẽ bị đắng. Nhưng mà mình không biết là cái sốt nhà này sẽ như thế nào, nhưng mà mình cảm giác chắc là ok đấy. Quán này được chấm khá là nhiều sao. Ngon không mẹ? Anh thấy thơm mùi dầu hành ấy. Từ lúc người ta mang ra anh đã thấy thơm mùi dầu hành rồi. Nó có một cái vị mà rất giống một cái món gì đấy ở Việt Nam như là kiểu mắm tép ấy. Mắm tép? Anh hiểu thực ra mày nói dùng mắm tép rồi. Tại vì rất là nhiều hành ở trong này. Rất nhiều hành ở trong này.
đầu tiên là mẹ nói nó tét tanh rất là nó hơi tanh cơ, nhưng mà cho nó không phải. Trong này nó có mùi hành, rất là nhiều hành luôn đấy. Hôm nay thì bọn mình sẽ tới Seongsu-dong. Đây là một nơi mà vợ chồng mình rất là thích. Mình cũng đang dùng phim của Kodak luôn, cho nên là sẽ đi vào trong đó xem có gì hay ho không nhé. Mua một cái cuộn phim Kodak nhỏ ở đây dành cho cái máy ảnh phim này của mình. Có khoảng 1 năm thôi mà bây giờ quay lại bọn mình thấy có rất là nhiều cửa hàng mới ở khu Seongsu này luôn ấy. Mình vào được một quán ăn, ban đầu cứ nghĩ là đồ Nhật, nhưng mà hóa ra nó là đồ Việt Nam biến tấu với đồ Nhật. Và mọi người biết đấy, ăn đồ Việt Nam ở bên Hàn thì không ngon một tí nào. Rồi thì bây giờ hai vợ chồng mình sẽ đi cà phê. Cách đây 2 năm, lần đầu tiên khi bọn mình đến đây nhỉ, thì thấy nó không đông như thế này. Nhưng mà hôm nay thì mặc dù là ngày thường thôi và lại là buổi trưa, nhưng mà rất là đông luôn đấy mọi người. Cũng như là có rất là nhiều hàng quán mới ở Seongsu. Nào, lại đu theo giới trẻ Hàn Quốc nào các bác ơi. Quán cà phê chuyên croissant. Ở đây nó có món croissant cầu vồng rất là nổi tiếng, tên là Rain Report. Rain Report tại vì lúc nào nó cũng có cái nước mưa ngoài kia, cảm giác như là mưa ấy mọi người. Ở đây thì có rất là nhiều các cái loại bánh croissant và có trưng bày ở trên như thế này. Ở đây thì sẽ chuyên về những dòng bánh ngàn lớp, các loại roll, xong rồi các loại dadis, rồi kiểu thắt nơ nhất như này này, croissant. Đài Loan thì gọi một cốc cà phê với lớp kem mè đen, còn mình thì gọi một ly latte truyền thống. Cà phê cái của mình chúng ta uống sẽ ngon hơn đấy. Cũng được nhỉ? Ngon nhỉ? Đây là ăn cao hứng gọi hơi nhiều bánh ha. Mình muốn thử ấy, tại vì thực ra là nếu mà mình chỉ ăn vừa đủ sức thì mình chỉ có thể ăn được 1 chiếc thôi, nhưng mà như thế thì sẽ không thể thử nhiều nữa. Còn khi mà mình ăn ngoài sức của mình thì mình có thể ăn được 5 chiếc. Xin mời mọi người. Cái bánh mặn nó sẽ có bacon với cả olive với cả các loại cheese. Cái vỏ bánh rất là ngon. Đỏ giòn, bên trong nhân tách lớp rõ ràng luôn. Ngon nhỉ? Cái này ở lớp ở giữa này này, đó là kem cream cheese. Rồi ạ, ăn nó mặn ngọt rất là ngon. Cái bánh ở đây giòn nhưng mà nó không được. Nên cảm giác bánh chỉ dầu ấy, mình phải có dầu nhiều ấy. Cái bánh ở đây thì mình thấy rằng là nó size không quá to. Đây mọi người, ở trong lòng bàn tay này của mình. Vừa phải là mình có thể thử nhiều loại ấy. Đúng. Đây ngon thật, nghiêm túc, ngon thật. Cái pistachio rất ngon mọi người ạ.
giòn, có một cái độ cứng vừa phải. Bánh ở bên trong á, thì cái mốt lớp kem này rất là mật ẩm. Kem cốt sáp. Mà cái kem này nó không bị ngấy, nó cũng không bị cái mùi pistachio, nó bị kiểu hương liệu ấy, rất là ngon. Các cái lớp layer của bánh ấy họ xếp 2 lần 3, cho nên là cái độ dày của từng cái lớp nó tương đối, cho nên là khi mà người ăn nó không bị vụn toe rơi rụng ra. Cái bánh này ở còn áo ở bên ngoài một lớp đường nữa, cho nên là khi mình nướng lên nó sẽ hơi caramel nhẹ ở bên ngoài và nó giòn trong ngon. Bánh này rất ngon luôn. Ở đây thì họ sẽ hot hai cái bánh, một là cái rainbow này, hai là cái truffle. Nhưng mà cái truffle thì vợ chồng mình không khoái lắm, cho nên là vợ chồng mình gọi cái rainbow này. Cái này thì ở bên trong nó chỉ là nhân kem whipping cream thôi, và mình không biết là ăn nó có bị ngấy không nữa. Rồi chuyến này về chúng ta sẽ ăn bao nhiêu cân nữa? Thật ra là mình đi cũng nhiều mà, ăn thì cũng nhiều lắm. Xin lỗi mọi người. Có nhân kem không bị ngấy. Nói chung bánh nhà này ngon. Mấy hôm nay đi ăn mấy hàng bánh, em thấy bánh nhà này là ok nhất. Trong tất cả những cái bánh mình vừa gọi, chúng cái bánh Hàn Quốc. Cái pistachio nhất. Cái này cũng được. 4 cái bánh hết veo. Thực ra bánh và nước thì anh thấy ngon đấy. Đây nước thì mình thấy là có thể được tầm 9,5/10. Nói chung là mình thấy cả bánh và nước đều khá là đồng đều. Nhưng mà về không gian và chỗ ngồi thì mình nghĩ là mình chỉ cho 7 điểm. Tại vì là chỗ ngồi thì hơi bị xin xít nhau quá. Với cả cái thứ hai là nó cũng không, cái không gian của nó cũng không có thoáng đãng lắm đâu mọi người ạ. Với cả mình cảm giác là so với cả trên hình với cả ngoài thực tế thì nó hơi bị chênh lệch lắm. Sau Sudong thì là một nơi mà bọn mình rất thích. Mình nghĩ rằng là với thanh niên chúng mình ý, thì đến đây sẽ rất là hợp luôn. Vì đến đây mọi người có thể ăn ngon này, có thể uống cà phê ngon này, có thể mua sắm, và đồ ở đây thì mình thấy rất là trendy luôn. Hôm nay thì mình có dành ra thời gian để mình mua một cái đôi giày, tại vì là mình cũng đã thích rất là lâu rồi. Rồi hai vợ chồng mình đi loanh quanh này, chụp những cái kiểu ảnh lấy ngay. Tại vì nếu mà các bạn để ý thì lần nào tới Hàn Quốc thì bọn mình đều chụp cái ảnh như thế này. Thói quen như thế đã được 7 năm nay rồi. Mình nghĩ rằng là nếu mà có thời gian thì mọi người nên dành ra cả một buổi để đến Seongsu. Một buổi sáng hoặc một buổi chiều, hoặc là nếu mọi người có thời gian thì mọi người dành cả cái thời gian ban ngày ở đây cũng được. Hàng quán ở đây thì nhiều vô số kể luôn, và để đi được hết toàn bộ cửa hàng ở đây thì mình nghĩ chắc là sẽ khá là khó đấy. Ở đây thì nếu mà bạn nào thích mua những cái đồ lặt vặt này, những cái đồ lưu niệm này, hoặc là thưởng thức trà bánh hay là những cái đồ ăn của Hàn thì mọi người có thể tham khảo khu này. Ở trong các clip trước ấy, thì bọn mình cũng đã có trải nghiệm những cái cửa hàng khác, cho nên là nếu mà mọi người muốn tham khảo nhiều hơn thì mọi người có thể xem ở những clip đi Hàn Quốc trước của chúng mình nha. Bọn mình sẽ ăn thử cái tiệm bánh này. Lúc nãy ở Seongsu thấy xếp hàng rất là dài. Bên này thì cũng có, bên Yeonnam cũng có. Rất là xinh mọi người ạ. Và đây là cái tiệm bánh của họ. Cái bánh ở đây thì mình thấy rằng là cái hình thức nó không quá là đẹp nha, nhưng mà chắc nó có một ưu điểm là nó nóng, cho nên là mọi người xếp hàng và mọi người thích ăn khi nó còn nóng như thế này. Cái bánh mì muối này thì mình nghĩ là chắc trong năm tới sẽ rất là hot ở Việt Nam của mình. Những năm trước thì là hot croissant đúng không, xong rồi kiểu bơm các loại nhân ở bên trong. Nhưng mà gần như là năm nay khi mà quay sang Hàn thì mình đã thấy là cái bánh mì muối này nó gần như là phủ khắp tiệm bánh rồi. Xin mời mọi người. Bơ. Ở bên này có rất là nhiều hàng bánh mì, người ta làm sẵn cái bánh này và người ta bán ở trong tiệm. Nhưng mà cái bánh này nếu mà nó đã nguội rồi thì cái lớp đáy nó sẽ không giòn nữa. Cho nên là anh nghĩ là cái hàng này nó hot là tại vì là nó nóng sốt
và cái đáy của nó này này. Đó, nó rất là giòn luôn. Cái bánh này thì rất là basic thôi, mặn mặn nhẹ nhẹ, thơm mùi bơ. Từ Yeonnam về đến nhà mình chỉ khoảng tầm 10 phút đi bộ thôi. Tối ngày hôm nay thì bọn mình nhìn thấy một cửa hàng bò nướng trông cũng xinh xinh, cho nên là hai vợ chồng mình quyết định vào ăn thử. Nói chung là bọn mình đã có một cái bữa tối khá là ấm cúng trong cái tiết trời se se lạnh ở bên ngoài kia. Sau cả một ngày dài thì tối đến bọn mình cùng nhau xem TV. Một cái cảm giác nó rất là ấm cúng như là đang ở nhà vậy mọi người ạ. Đợt này tụi mình đi thời tiết rất là đẹp luôn. Mặc dù trời lạnh chỉ có khoảng 2-3-4 độ thôi, nhưng mà ngày nào cũng có nắng cho nên mọi thứ rất là khô ráo. Mẹ Loan tranh thủ dọn nhà một tí. Ở khách sạn thì ngày nào cũng có người dọn đúng không? Nhưng mà kiểu mình ở đây thì muốn ở sạch hơn thì mình phủi bụi có một tí là ok. Nhà thì chắc chắn là phải phân loại rác rồi. Đây thì bọn mình, cái này là kiểu như là cái đồ nhựa này, thứ, còn bên này là đồ kiểu giấy thế các thứ nọ kia. Nói chung là đi chơi mà trời nó cứ được nắng đẹp này là thích nhất mọi người. Bên công viên dưới kia ấy hả? Đây thì sẽ mở được cái cửa ra, ấn vào cái nút này này. Đó, thì nó sẽ mở cái cửa ra. Kẹt xe. Mặc dù đường rất rộng và nhiều làn luôn ấy, nhưng mà vẫn kẹt xe như bình thường. Chị Loan đi taxi. Ô bây giờ mới để anh mới để ý là đằng kia cũng nhìn được ra sông tít đằng xa kia đấy. Đầu tiên cứ nghĩ là bên này thôi này, nhưng mà bây giờ mới để ý là nhìn được ra tít đằng kia. Nói chung view của cái căn này rất là ok. Tình cờ bọn mình thấy được một cửa hàng Nhật ngay ở bên ngoài, cho nên là bọn mình vào ăn luôn. Hôm nay thì mình gọi mì lạnh soba với cả cá hồi. Ngoài ra thì còn gọi thêm một phần cơm cuộn nữa. Và đây là một vài những cái hành động vô tri của vợ chồng tôi trong lúc mà chờ đồ ăn. Nếu mà bạn nào ăn được đồ sống ý, thì mình thấy cái mì soba lạnh cá hồi này rất là ngon. Và quán ấy mọi người có thể nhìn thấy rất là đông luôn. Cho nên là nếu mà có dịp đến Ixondong thì mọi người thử ăn quán này xem sao nha. Sau khi mà ăn trưa xong thì bọn mình quyết định là tìm một quán cà phê nào đó thật là thoải mái để mà có thể ngồi nói chuyện cũng như là để làm việc. Tại vì bọn mình đi cũng một tuần rồi ấy, cho nên là bọn mình dành nguyên ra một cái buổi sáng của cái ngày hôm này để giải quyết công việc với cả các em ở nhà. Nhìn lịch làm việc của mấy tháng cuối năm ấy, thì bọn mình có một sự choáng nhẹ, nhưng mà thôi không sao. Làm hết sức thì mới có thể đi chơi hết mình được chứ đúng không? Nắp là quả dứa. Dứa thật mà đúng không? Mình thử có mát như kiểu không ổn rồi. Chồng ơi. Lần trước ấy, tụi mình ăn cái bánh của hàng này thấy khá là ngon, cho nên là lần này thì bọn mình quyết định là mua vài cái trước khi mà rời khỏi khu này. Ở đây có cả bánh mặn này trông ngon ha. Cái này nhá, cái này nhá. Cái đấy lần trước là mình ăn rồi đó. Được. Mấy cái này, cái đây là cái lạc nhá. Cái đen hay là cái ở bên trong cái kia? Đây là truffle. Còn cái kia là ngô. Hàng quán ở đây mình thấy rất là ok, rất là ổn luôn đấy. Mặc dù là mình có hẳn một cửa hàng của nó, mình vẫn rất thích đi ngắm các tiệm quần áo lắm. Nhưng mà có một cái rất là vui, đấy là đợt này mình đi, mình mặc đồ của 22 xong rồi bộ nào cũng soi.
mình sẽ mua cho Cam quà mấy con hải ly hay rải cá, cho nên bọn mình mua cái này để Cam kẹp vào trong ba lô đi học. Từ X Sơn Đông thì bọn mình quyết định đi ra ga Kim Búc Cung. Lần đầu tiên đến Kim Búc Cung thì cũng đã là 8 năm trước rồi, khi lần đầu tiên mà bọn mình tới Hàn Quốc. Mùa thu ở Kim Búc Cung thì rất là đẹp. Khi mọi người tới đây ý, thì đừng đi vào bên trong chính cung mà hãy đi sang cái đường bên cạnh ý, có một cái hàng cây lá vàng đẹp lắm mọi người ạ. Ở đây thì chắc chắn là sẽ rất là đông khách du lịch cũng như là người Hàn Quốc ra đây để mà chụp ảnh được, vì đây là một cái địa điểm tham quan mà. Mình đã tới Hàn Quốc cả 4 mùa nhưng mà phải công nhận một điều rằng là mùa thu ở Hàn Quốc vẫn rất là đẹp và lãng mạn. Toàn bộ vlog này thì mình quay bằng chiếc điện thoại iPhone 16 Pro Max. Và mình thấy rằng là khi mà quay bằng điện thoại thì nó vừa nhanh này, nó vừa tiện. Mà ở bên này thì người ta cũng sẽ thoải mái hơn trong cái việc quay chụp bằng điện thoại mọi người ạ. Cho nên là mình nghĩ rằng là chỉ cần một chiếc điện thoại nhỏ gọn thôi là chúng ta có thể lưu lại được rất là nhiều những cái khoảnh khắc đẹp trong chuyến đi của mình rồi. Trong cá nhân nữa. Mình vẫn thấy bánh này đúng không? Cái bánh nhà này nặng tay hơn một xíu, tại vì bên trong họ có làm nhân nhưng mà bánh ngon hơn. Ăn xong bây giờ ở đây bọn mình sẽ đi qua một khu chợ đồ cũ. Lần trước thì bọn mình đã quay cho mọi người rồi, nhưng mà hôm nay bọn mình vẫn muốn là quay lại đấy. Trước ấy thì mình có mua được cái áo da second hand rất là đẹp ở đây, mặc rất là đẹp mà cái condition nó còn rất là mới. Hôm nay bọn mình qua đây để xem nhiều đồ linh tinh, biết đâu lại mua được cái gì hay. Bây giờ là khoảng 4 rưỡi chiều thì các cửa hàng mình nghĩ rằng là ở ven đường này thì họ bắt đầu dọn rồi. Còn sẽ có những cái cửa hàng hẳn hoi thì người ta có thể sẽ mở lâu hơn. Chợ Đông Myo Flea Market này thì cũng nhỏ thôi, không quá là rộng, cho nên là các bạn cũng có thể bỏ ra khoảng tầm 1-2 tiếng để lượn lờ ở đây. Nhưng mà các bạn chú ý nhá, là đến khoảng tầm 5-6 giờ chiều ấy là các cửa hàng sẽ bắt đầu dọn dẹp để đóng cửa rồi. Cho nên là mình nghĩ rằng là mọi người nên đi vào khoảng tầm buổi trưa thì sẽ đẹp hơn, nhất là với cái khoảng mùa lạnh như thế này. Vì các gian hàng hầu như là ở ngoài trời, cho nên là nếu mà có lang thang lượn lờ lâu một chút thì cũng sẽ không bị lạnh. Nếu mà bạn nào thích những thứ hoài cổ hoặc là những đồ vintage thì mình nghĩ rằng đây sẽ là một cái lựa chọn cực kỳ là thú vị đấy. Đây là chiến lợi phẩm của ngày hôm nay về cái đĩa cho Giáng sinh Christmas. Là mình thích nhất là nghe đĩa than vào dịp Giáng sinh hàng năm ấy. Đấy là cái đoạn mà mình kiểu thích nghe đĩa than nhất, cho nên là mình đã mua mấy cái luôn. Chồng mình không biết đây là đâu luôn ấy. Chỗ này là bọn mình đi theo chỉ dẫn cái hàng thịt nướng mà bọn mình muốn ăn. Đó, sau đó thì nó chỉ ở khu này thì nó sẽ cách cái bến Hapyeong mà bọn mình ở khoảng tầm 4 bến thôi. Tí nữa ăn xong đi về thì rất là gần. Thì ban đầu thì mình cứ nghĩ là dưới này sẽ là một khu nào đó rất là hẻo lánh, nhưng mà ở dưới này cũng rất là nhiều hàng quán và kiểu như là mình cảm giác là chỗ này nó là một nơi mà kiểu như là dân công sở họ ăn rất là nhiều. Có cả đài truyền hình KBS các thứ ở đây nữa. Thôi biết đâu tự nhiên lại tìm được một khu mới quay cho mọi người, tại vì là bọn mình thấy ở đây nhiều quán ăn. Mà tự nhiên là Chắc hai đứa mình là du lịch duy nhất ở đây mất quá. Và cái hàng thịt nướng bọn mình muốn ăn là cái hàng thịt nướng này. Mọi người có nhớ trong cái vlog hồi trước bọn mình ăn một cái hàng thịt nướng tên là Yangmun. Thì hôm nay mình search ra mình mới biết là hàng Yangmun này có rất là nhiều cơ sở. Và bọn mình tìm được cái cơ sở này thì nó gần với cả chỗ bọn mình ở, cho nên là bọn mình qua đây. Hy vọng là sẽ còn bàn, tại vì là cái cơ sở mà bọn mình ăn ở các vlog trước ấy thì giờ này đến chắc chắn không còn bàn luôn. Tuyệt vời quá. Cơ sở này mọi người ơi rất là thoáng luôn. Nếu mà bạn nào ở Hongdae nhá, mình highly recommend là mọi người đến cái cơ sở này. Mình sẽ gắn địa chỉ cho mọi người. Mà ở đây thoáng hơn hẳn cái cơ sở kia. Hy vọng là thịt nó cũng sẽ ngon như cơ sở kia. Ta sẽ order ở trên này. Bình thường mình ăn là loại 69.000 này. Cái set này. Đó. Ok, một này. Mình gọi một cái bò sống rồi đúng không? Nó có cái mì tủy này là mới này. Trước mình chưa ăn nhưng mà lần trước vợ thấy người ta có rồi. Ok.
Tại vì ở đây sẽ có tặng kèm canh với cả cơm mà đúng không? Cái là 10.000 và còn cái 8.000 thôi. Baby anh nghĩ 8.000 này nhỏ hơn. Canh thì là có trong combo rồi nhở? Cô quản lý ở cơ sở kia còn nói tiếng Anh. Còn ở đây thì toàn trông là các bác già lớn tuổi ấy. Đấy, nói chung là sẽ hơi khó quản giao tiếp một tí, thì mọi người có thể dùng điện thoại để mọi người dịch những cái này là ra. Nhưng mà nếu mà các bạn không biết gọi thì các bạn gọi cho mình cái set 69.000 won này. Đấy là ok, trong này nó có mấy loại thịt liền. Loại set thịt này nhá, thì các bạn sẽ được miễn phí cơm và canh tiết bò. Thịt ở đây ngon lắm. Sau này đến đoạn dựng vlog chúng ta sẽ rất là thèm. Mềm không? Xẻ sườn mềm không? Đúng cái cảm giác mình muốn chứ. Thực ra là mấy lần gần đây bọn mình đến siêu gia Việt là bọn mình cũng đi quay quán thịt này. Xong rồi mình cũng bảo lần này bọn mình muốn tìm một quán nào đấy nó mới quay cho mọi người coi. Nhưng mà thực sự là đi ăn mấy quán ấy vẫn như lúc em Kiên có nói đấy là không thể nào mà mang lại được cái cảm giác giống như là bọn mình ăn thịt ở đây. Mặc dù hôm qua bọn mình vừa mới ăn thịt bò nướng xong, nhưng mà hôm nay bọn mình cứ bỏ đi ăn tiếp. Tại vì bọn mình muốn là kết thúc cái chuyến này bằng một cái bữa nướng cuối cùng đáng nhớ. Đây phải cả một cái bàn ra, phải kê thêm cả một cái bàn khác nữa. Tên quán chữ Hàn Quốc đây sẽ có cả tên quán phiên âm Latin. Mình sẽ gắn cho các bạn để các bạn có thể search được cái địa chỉ mà nó gần cái địa điểm các bạn ở nha. Đây bên này mình nói là đang có cái chương trình nấu ăn của Hàn ấy. Và cái anh này anh được vào vòng đối đầu với cả thìa trắng. Một trong 20 người thìa đen đối đầu với thìa trắng trong cái chương trình nấu ăn trên Netflix đấy, thì anh ấy là làm ở nhà hàng này. Bạn nào mà đang ở Seoul mà biết thông tin về khu này thì cứ chia sẻ rồi comment cho bọn mình nhá. Mình khá là tò mò tại vì bọn mình thấy ở đây cũng đông đúc, mà bây giờ đang là mấy giờ? 8 giờ kém. Và chủ yếu là các hàng ăn thôi, nhưng mà không biết là ở đây có hàng quán nào ngon nữa không, để lần tới mình sẽ thử. Thì hai vợ chồng mình dậy rất là sớm để sang cái công viên đối diện bên cạnh căn hộ kia. Sáng không khí trong lành nhỉ? Hôm nay là sáng thứ 7 ấy mọi người, cho nên là mọi người sẽ nhìn thấy là đường phố vắng vẻ hơn rất là nhiều. Đấy, bây giờ bọn mình cùng sang bên kia ha. Em làm gì đấy? Ồ, đẹp ha. Buổi sáng rất là trong lành và dễ chịu luôn. Không bị lạnh quá ấy. Đợt này mình đi không bị lạnh quá nhỉ. Thích. Thật ra thì hai vợ chồng mình đã đi Hàn rất là nhiều lần rồi, cho nên là lần này bọn mình mới quyết định là ở một nơi mà nó không quá trung tâm. Nếu mà muốn đi ra Hongdae thì cũng rất là gần, siêu gần luôn ấy. Nhưng mà nó đủ yên tĩnh, nó đủ vắng vẻ để mà mình có một cái cảm giác nó dễ chịu như thế này. Cho bọn mình đi bộ với nhau này đúng không ạ?
Nói chung là nếu mà mọi người đi du lịch ấy thì tất nhiên là những cái hôm trước đấy ấy, thì bọn mình cũng ngủ đến tầm khoảng độ 8 giờ, 8 rưỡi, 9 giờ, xong đến 10 giờ mới đi ra khỏi nhà. Hoặc là có những hôm muộn hơn, nhưng mà sẽ dành ra 1-2 hôm để mà dậy sớm, đi ra ngoài, đi tản bộ như này lúc mà thành phố còn chưa thức dậy hẳn ấy. Đó thì cũng rất là thích. 너와 나의 울림은 지금부터 Fall in love 때론 샵되고 flat되는 실수도 있겠죠 그럴 때마다 Vì là cuối tuần cho nên là các hàng cà phê sẽ mở cửa muộn hơn, nên bọn mình có sự lựa chọn là Starbucks. Mở chưa ta? À, mở rồi, mở từ 8 giờ. 7 giờ 30. Ok. 넌 선율이 돼 넌 Chuyến này thì bọn mình đi phải đến hơn 1 tuần, 10 ngày, chính xác là 10 ngày. Thì ngoài đi công việc ra, xong rồi đi quay chụp các thứ ra thì mình còn mang rất là nhiều đồ cho 22 đi để mà quay chụp nữa. Vừa mặc vừa quay chụp luôn, cho nên là những cái túi hút chân không như thế này là không thể thiếu trong những chuyến đi của bọn mình. Nó sẽ giảm tải cho mình được cái diện tích rất là nhiều ở trong vali luôn. Khi mà giải quyết xong công việc xong thì bây giờ bọn mình sẽ đi ra chợ Mang Buôn. Cái chợ này ấy thì nó cách không quá xa cái chỗ mà bọn mình ở, cho nên là bọn mình quyết định là bọn mình sẽ đi BEAM để đi qua đấy. Mọi người download cái app BEAM này. Sau đó thì mọi người scan cái QR code trên này. Cái này rất là ok luôn, và chúng ta sẽ thanh toán bằng thẻ credit card nha. 그래 미소에 난 취한 것 같아 자꾸만 웃음이 나 어린아이 장난 같아 다정한 밤 공기가 적당한 bar 바랬던 나를 date Mình đã tới chợ Mang Buôn. Lá vàng ở đây siêu đẹp. Đây cho mọi người coi. Lá vàng đẹp lắm. Mang Buôn World Cup Market. Bọn mình cứ nghĩ là hôm nay sẽ vắng vắng thôi, nhưng không nghĩ là đông như thế này. Ôi, siêu đông mọi người ạ. 내 이끌림을 따라 내게 다가가 입 맞출래 Gà rán các loại sốt ở đây. Bọn mình sẽ gọi ăn thử. Ui, size bé nhất rồi. Và vẫn nhiều thế kia. Rất là nhiều loại mọi người ạ. Sẽ được thêm mấy cái tteokbokki nữa. Kamsahamnida. Bọn mình gọi hộp nhỏ nhất là 9.000 won. Sẽ khá là nhiều đấy. Mỗi loại gà sẽ có khoảng tầm 7-8 miếng. Cô ấy đang làm gà mới, một mẻ gà mới và trộn sốt ở đây. Đây là chiếc kem chocolate, ở ngoài là marshmallow. Ngon đấy. Cho những ai đang học ngọt, nhưng mà nó không bị ngọt quá đâu nhé. Đẹp lạnh quá. Bữa ở rằng Nó không bị ngọt. Cái này sẽ có 3 vị cho mọi người. Một cái là sô-cô-la, một cái là vani và một cái là vị dâu. Mình thấy vị sô-cô-la này khá ngon nha. Cam chắc chắn thích món này luôn. Một vài người bạn của mình ở bên Hàn ấy thì mọi người nói rằng cái chợ này thì nó sẽ là cái chợ mà người dân địa phương đi nhiều hơn, tức là không có khách du lịch nhiều bằng cái chợ Gwangyang kia. Cái chợ Gwangyang kia ấy, thì đến mọi người sẽ thấy là đa phần là khách du lịch, và mọi người sẽ biết đến cái chợ Gwangyang đấy qua những cái kiểu kênh YouTube này, hoặc là những cái review ở trên kênh Netflix các thứ. Còn ở đây ấy, thì mình thấy rằng là sẽ chủ yếu là người dân địa phương người ta đi ăn, kiểu đi ăn rong chơi cuối tuần ấy. Cho nên là nếu như bạn nào mà mọi người thích trải nghiệm mà giống dân địa phương thì mình nghĩ đến đây sẽ phù hợp hơn. Cổng chợ thì bọn mình thấy có một hàng khá là đông, xếp hàng mua các loại bánh rán, cho nên là bọn mình sẽ xếp hàng mua thử xem nào. Kia là chợ Mang Buôn đấy mọi người, nhưng mà tại vì nó bị quá là mùi
giàu ăn với cả đông ấy, cho nên là vợ chồng mình quyết định là ra một cái quán cà phê ngay gần đó. Thì ở đây bọn mình tình cờ đi qua thì sẽ thấy nó có cái cà phê vừng đen. Vì cái cà phê vừng đen này thì mấy hôm trước bọn mình đã thử cái kem vừng đen rồi, bọn mình rất là thích. Thì trong quán này nó rất là vắng vẻ, bọn mình sẽ quyết định ngồi đây là uống cà phê và ăn thử cái bánh kia luôn. Tại vì là tình cờ đi qua hàng này xong rồi mình thấy cốc cà phê này trông rất là ngon. Mà không hiểu sao, ví dụ ở bên này mình thấy là bánh trái thì rất là ngon, nhưng mà đồ uống thì thực sự là mình thấy không được tìm được nhiều hàng lắm. Bởi vì là mình đang rất thèm ly cà phê ngon từ hôm sang đây đến 10. Cái tận đồ mẹ. Đúng không? Nhìn hàng đã thấy chất lượng rồi. Mặc dù ly cà phê là dùng chục lên xe lại. Mình rất thèm ice americano, uống cho nó mát ấy. Sẽ ăn thử bánh vừa mua nhá. Của mẹ Lê Heo là đậu đỏ nhưng mà làm từ bột nếp. Còn của mình là đậu đỏ nhưng mà làm từ bột mì. Bánh rán Việt Nam sẽ ngon hơn, tại vì bánh rán Việt Nam sẽ cứng. Còn cái này anh cảm giác nó bị mềm rồi. Mềm, nó cũng ngon thế, nhưng mà những cái bánh như này thì sẽ không thể tránh nào mà nhiều dầu được. Mình sẽ không thích cái bánh nào mà nó bị sũng dầu quá. Nhưng mà có mấy khác ấy, ở ngoài thì họ sẽ hơi áo nhẹ với lớp đường ấy, cho nên là nó khá là ngọt. Còn nhân ở bên trong thì khá nhuyễn. Mình bảo bác ấy lấy đậu đỏ nhưng mà bác ấy lấy thành kim chi mất rồi. Thật ra nó là cái donut nhưng mà ở trong là nhân kim chi với phô mai. Nói chung cũng ngon, không bị. Sau khi mà ăn trưa xong ấy, thì bọn mình đi loanh quanh để mua quà cho Cam và cho mọi người. Đây là một quán cà phê mình tới để mua hạt. Ngồi nói chuyện một lúc thì bạn ấy tặng mình thêm một gói để dùng thử. Ở Hongdae thì vào cuối tuần thì rất là vui vẻ và náo nhiệt luôn. Ở đây thì có vô số là hàng quán, quần áo, cà phê rồi ăn uống để cho mọi người có thể lựa chọn. Tình cờ thì bọn mình tìm được một hàng artbook này. Và vào thì trời ơi, bọn mình quá ngợp luôn. Tại vì là những cái quyển sách này nó rất là hợp để mà bày cho nhà mình. Sau khi mà nhà mình sửa xong ấy, bọn mình đã chọn ra một vài những cái cuốn sách phù hợp, cũng như là có cái nội dung mà vợ chồng mình cảm thấy thích để có thể bày tại nhà. Đây cũng là những cái nguồn cảm hứng rất là lớn để mà cho bọn mình có thể làm được thêm nhiều những cái công việc khác nữa trong tương lai. Chú bóc siêu cho mình xem luôn á. Ở cái biển đường này. Đây, mình sẽ cố gắng tìm địa chỉ để gắn để cho mọi người có thể đi ăn thử ha. Món ăn không thể thiếu khi mà tới Hàn Quốc đó chính là món lòng. Quán lòng này thì ngay gần với cả hotel của bọn mình, homestay của bọn mình. Dầu mè với muối này. Cái này là hành với giấm, dạ dày bò sống, kim chi và lá vừng muối. Anh nghĩ cái này là canh tương ấy. Canh huyết. Canh tiết à. Đây mọi người có thể thấy là đĩa lòng ở đây, đặc biệt là lòng bò rất là to luôn. Đó. Thì bác này bác đang nướng luôn cho bọn mình. Ui dồi, siêu béo luôn nhá. Cái lòng này trông có vẻ to béo đấy. Cái hồi đầu mình ăn lòng ấy, có cảm giác là nó sẽ khác với cái lòng này nha. Có hai loại ấy. Cái lòng non, cái này là lòng già. Cái béo hơn là lòng già ấy mẹ. Cái lòng già đây trông rất chất lượng luôn. Khi ngon nhỉ? Ăn không bị ghê như lần trước. Ăn nó mát nhỉ? Đi Hàn mà không ăn món này là rất là phí. Mặc dù mình biết là sẽ có nhiều bạn không quen, tại vì ăn nó rất là mỡ. Ở đây thì nó sẽ có cái nước giấm với cả xì dầu như thế này, nó sẽ khá là chua, sẽ làm cho chúng ta đỡ ngấy hơn. Thật đầu tiên thì cái này là mình không có ăn được ấy, về sau là mình đi ăn cái non này thì mình ăn được. Đây sẽ được cái lòng này. Yêu mỡ. Đi ăn một cục thạch mỡ trong mồm. Mà ngon, dễ ăn, nó hơi mỡ. Mà thấy bảo món này rất là nhiều còn nhiều chất béo. Mẹ nhớ thổi nhá, không nóng lắm. Cho miếng hành lên. Chấm với cái nước này ngon lắm này. Nó giảm ngán ngấy rất nhiều luôn.
Đây thử. Khi ăn lòng xong thì mọi người sẽ gọi thêm một phần cơm để mà làm cơm rang. Đó. Ở đây mình đã bảo là cho ít cay rồi, không biết là như thế nào, trông vẫn rất là đỏ. Cơm với cả rong biển, với cả hẹ và tương ớt vô chung giang. Ăn mùi khá là giống bibimbap, nhưng mà mọi người sẽ thấy nó mỡ hơn, bởi vì là người ta sử dụng luôn cái mỡ lòng mà nướng nó chảy ra ấy để mà chiên cái cơm này. Ở đây thì mình thấy họ gắn rất là nhiều những cái biển là họ Hạp Yong Dong Street Food. Không biết là ở đây kiểu có nổi tiếng về kiểu đồ ăn kiểu phố ẩm thực Hạp Yong không nhỉ? Kiểu đấy. Bởi vì cái con phố ấy mọi người nhìn này, cái con phố mà bọn mình đi thì xung quanh đây rất nhiều hàng ăn luôn, từ Hàn đến Nhật đến Âu, mình thấy nhiều lắm, nhiều sự lựa chọn. Nhiều hàng ăn cực kỳ. Kiểu nướng cho đến kiểu là lòng này, lẩu này, nhiều lắm. Bọn mình đã xếp xong vali rồi, cũng như là trả lại hiện trạng nguyên nhà cho người ta. Không biết là chúng ta còn lập lại căn nhà này nữa không nhỉ? Hôm qua bọn mình FaceTime cho Cam ấy, thì Cam rất là thích. Tại vì Cam thích có 2 tầng ấy. Hôm qua bảo là, ui khách sạn bố mẹ đẹp thế. Thích phết, ở đây thích phết. Nhưng mà cái kiểu cảm giác ấy, khi mà mình ở khách sạn ấy, mình phải tạm biệt thì mình nghĩ là nó cũng bình thường ấy. Nhưng mà mình ở một cái căn hộ kiểu như thế này ấy, thì mình ngày nào mình cũng giận, mình dọn dẹp xong rồi mình làm đủ mọi thứ trong này không. Lúc mà mình về mình sẽ hơi bị quyến luyến một tí. Trên Airbnb người ta có đánh giá lại khách thuê đấy. Có review lại khách thuê đấy. Mấy lần trước người ta review mình ok lắm. Tại vì ngày nào mình cũng dọn dẹp lắm. Ok. Dọn dẹp mà mình còn bày trí lại cho họ nữa chứ. Bây giờ bọn mình sẽ đi ăn sáng, xong rồi đi loanh quanh chơi xem có gì. Mặc dù hôm nay 13 độ thôi mọi người, nhưng mà mình thấy cũng không lạnh lắm. Đáng nhẽ ra thì bình thường giờ check out của những cái căn hộ như thế này thì sẽ là khoảng độ tầm 11 giờ trưa. Nhưng mà ngày hôm qua thì bọn mình có xem cái lịch bay của bọn mình là 6 giờ tối, cho nên là bọn mình có nhắn tin với cả bạn chủ nhà là Terry. Thì bạn ấy có nói là bọn mình có thể ở lại đây đến 1:30, 2 giờ chiều, bọn mình đi lên sân bay và để vali ở đây cũng được. Mình nghĩ rằng hôm nay thứ nhất là họ cũng không có lịch hẹn của khách khác. Xong rồi bọn mình về chuyến này cũng dài ngày, tính ra là cũng phải gần 1 tuần. Nên là chủ nhà họ rất là hỗ trợ. Bánh mì Hạ Long không mọi người? Vietnamese sandwich. Xung quanh đây mấy quán người ta vẫn chưa mở cửa, 11 giờ kém mới chưa mở, cho nên bọn mình sẽ lấy beam và đi sang Yeonnam. 아리타게 저려오는 왼쪽 팔에 잠이 든 널 깨우고 싶지 않아서. Mình nghĩ rằng là với mỗi người thì sẽ có những cách trải nghiệm du lịch khác nhau. Và cũng không phải tự nhiên mà bọn mình quay trở lại Hàn Quốc nhiều như vậy. Tại vì khi mà ở đây bọn mình được truyền cảm hứng rất là nhiều cho những cái công việc kinh doanh trong tương lai. Mình nghĩ rằng là chính cái việc quay trở lại nhiều lần như vậy đã đem lại cho bọn mình một cái cảm giác nó được thư thả hơn. Để từ đó mà bọn mình có thể chia sẻ với mọi người sâu hơn, kỹ hơn. Hy vọng rằng là xem mỗi video của gia đình mình thì các bạn đều cảm nhận được cái điều đó. Trên này thì bọn mình quyết định là bọn mình sẽ đi ăn cơm mâm tương. Hôm nay thì bọn mình chưa ăn bao giờ cả, và lần này bọn mình được một người bạn ở bên Hàn Thailand đi cùng đi cho mình bọn mình Hàn này. Kamsahamnida. Cái canh này sẽ đi kèm với cả set, thì chúng ta sẽ ăn cùng với cả mì tôm. Còn đây là cua và tôm ngâm tương, chúng ta sẽ ăn cùng với cả cơm ở đây. Đây cô này, cô ấy nói được tiếng Anh với mọi người. Thế chắc là cô thấy bọn mình quay video cho nên là cô ấy tắt nhạc đi. Tại vì từ nãy là toàn nhạc kiểu như là Soneshide với cả Tiara bản quyền ấy. Bây giờ chúng ta có thể thoải mái để mà quay rồi. Ở đây thì bọn mình có gọi cái set thì nó sẽ có bao gồm là 2 con cua cái và 3 con tôm. Cái này chúng ta sẽ mix tất cả những cái sốt này lên và cộng với cả cơm này. Chúng ta trộn với cả cơm và sau đó chúng ta ăn.
như thạch luôn. Bố vợ bóc cho mình, chồng bóc cho mình. Ngon quá. Non nê luôn mọi người ạ. Hôm nay trời ấm hơn ấy, cho nên là ăn cái cua ngâm tương này nó rất là hợp. Tại vì đây là một món lạnh mà. Bây giờ thì bọn mình sẽ đi bộ khoảng tầm 500m về nhà và lấy vali chuẩn bị lên sân bay thôi. Wow, rất là nhanh luôn. Đã đến những giây phút cuối của hành trình này rồi. Trong video này thì mọi người thích cái khoảnh khắc nào nhất thì mọi người hãy comment ở bên dưới vlog này nhá. Và mình nghĩ rằng là chúng ta sẽ sớm gặp lại nhau thôi. Tại vì bọn mình đã có kế hoạch mới rồi. Ok, như vậy là chúng ta đã đồng hành với nhau 3 mùa thu rồi đúng không mọi người? Hy vọng 3 mùa thu rồi đấy. Hy vọng rằng là mọi người sẽ thích video này. Bây giờ chúng mình chuẩn bị bay về Việt Nam đây. Và trong thời gian tới thì chúng mình sẽ có rất là nhiều những vlog khác nữa. Bắt đầu đến mùa Noel rồi đúng không nào? Sẽ có rất là nhiều chủ đề thú vị để có thể gửi tới mọi người. Và hy vọng rằng là mọi người sẽ tiếp tục cùng gia đình mình nhé. Hy vọng là chuyến đi này thì bọn mình cũng đã chia sẻ cho mọi người thêm được những cái địa điểm mới, rồi là những cái kinh nghiệm mới. Và nếu như mọi người mà thích những cái video bọn mình đi du lịch thì đừng quên để lại một cái comment ở phía bên dưới. Comment để... là Phong đi. Là Phong đi. Để cho bọn mình biết là mọi người đã xem đến hết video này. Và hẹn gặp lại mọi người trong những cái vlog tiếp theo cũng như là những cái chuyến đi lần sau nhé. Bye bye.